Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức một món gỏi và mình có thể dùng như là món khai vị nhiều dinh dưỡng. Đó là món gỏi khổ qua. Cách làm sao để cho khổ qua không còn bị đắng mà thiệt là giòn ngon. Đồng thời công thức nước sốt trộn gỏi này đó mình có thể dùng cho những món gỏi khác đều ngon. Cách làm như thế nào thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món gỏi khổ qua tôm thịt này với Diễm nha. Công thức hôm nay thì mình cần 2 trái khổ qua, và khổ qua thì mình lựa cái trái càng non thì nó sẽ ít bị đắng hơn. Bên Diễm thì mua khổ qua trong tiệm Việt mới có và mình lựa cũng không có được nhiều ha, thì Diễm mua 2 trái khổ qua này nè. Ở Na Uy trong tiệm thổ còn có một loại khổ qua màu rất là đậm thì cái đó đắng hơn nhiều ha. 2 trái khổ qua này thì Diễm cân được 300g. Mình cắt vỏ 2 cái đầu nè, rồi bây giờ mình cắt cái khổ qua này ra làm đôi. Như mình thấy ở đây ha, hạt nó vậy nè, là cái khổ qua nó còn non đó, còn mình thấy mà cái hạt mà nó đỏ đó là cái khổ qua nó già. Rồi mình dùng muỗng đó, mình múc bỏ cái phần ruột khổ qua đi ha. Sau đó mình sẽ cắt khổ qua ra thành từng lát mỏng có độ dày khoảng 2mm. Mình đừng có cắt mỏng quá ha, nếu mà mỏng quá thì nó dễ bị giống như bị nhừ rồi nó không có độ giòn đó. Như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Sau khi cắt khổ qua xong rồi thì bây giờ mình mang khổ qua này mình rửa 3 lần nha. Mình xả nước mát lạnh, lưu ý là nước mát lạnh, mình đừng có xả nước ấm, nước nóng thì cũng làm giảm cái độ giòn của khổ qua. Đó, mình xóc mình rửa như vậy để cái nhựa và cái vị đắng ở trong khổ qua nó ra được chút xíu. Đó, cái này là Diễm xả nước lần thứ 3 Diễm rửa nè. Sau khi rửa xong 3 lần nước thì bây giờ Diễm xả nước thiệt là lạnh. Bên Diễm đang mùa đông vì vậy nước trong vòi lạnh lắm. Nếu mà mình ở nơi xứ nóng thì mình cho nước đá vào mình ngâm nha. Tại vì sẽ giúp cho khổ qua nó có cái độ giòn. Mình sẽ ngâm trong vòng 30 phút. Trong thời gian này thì mình đi chuẩn bị những nguyên liệu khác. Lấy một cái nồi đó, Diễm cho vào đây 500ml nước. Diễm có một cái củ hành tím to, Diễm cân được 50g, mình sẽ cắt làm đôi rồi mình cho vào trong nồi nước luôn. Tiếp theo Diễm có một cái cọng hành lá này, Diễm cân được 30g ha, mình cắt ra thành từng đoạn như vậy. Mình cũng cho vào chung với lại nồi nước luôn. Và mình bắt cái nồi nước này cho nó sôi ha, để mình mang thịt mình đi luộc. Khi nước sôi sủi tim thì Diễm cho vào 1 muỗng cà phê muối. Thịt thì tùy mình thích, nếu mà mình thích ăn mỡ béo nhiều thì mình dùng thịt ba rọi. Diễm thì Diễm dùng cái thịt đùi, hoặc là nếu mà không thích mỡ nhiều nữa thì mình dùng thịt nạc dăm cũng rất là ngon. Mình cần 250g nha. Khi mà nước sôi thì mình cho thịt vào mình luộc. Đậy nắp lại, mình hạ xuống lửa trung bình nha, và mình luộc thịt trong thời gian là 30 phút. Với cái miếng thịt là 250g ha. Nguyên liệu tiếp theo mình cần chuẩn bị đó chính là tôm. Tôm thì mình cần 300g, và nếu không có cân thì cái size tôm này 16-20 thì nó khoảng 13 cho tới 15 con ha. Và mình lấy cái đường chỉ đen ở lưng tôm ra. Nếu mà mình dùng tôm có vỏ thì mình giữ cái vỏ nha, như vậy mình luộc nó sẽ ngọt hơn. Bắt một cái nồi lên bếp nè, Diễm cho vào đây 200ml nước. Mình có thể cho nước dừa tươi ha, thì tôm nó sẽ ngọt hơn nữa. Mình để nước sôi bùng lên như vậy thì mình cho tôm vào. Mình giữ cái lửa lớn nha. Mình đảo đều, và khi mình thấy tôm bắt đầu sủi bọt như vậy thì mình hạ lửa chút, không ấy nó dễ bị trào đó. Và mình luộc cho tôm chín, thời gian thì khoảng chừng 1 phút rất là nhanh. Mình thấy cái con tôm nó cong lại và chuyển sang cái màu cam như vậy là ngon. Đó. Như vậy thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ ra, mình để cho tôm nó ráo nước ha. Nguyên liệu tiếp theo mình cần chuẩn bị đó chính là củ hành tây, mình cần 100g nha. Và củ hành tây này mình sẽ cắt ra thành từng lát, nó có độ dày khoảng 0,8cm. Mình đừng có cắt cho nó mỏng quá thì nó dễ bị mềm nhừ đó. Diễm cắt như vậy thì Diễm ngâm giấm đường, Diễm thấy rất là giòn ngon. 100g củ hành tây này mình cho vào 1 muỗng canh đường là 15g. 1 muỗng canh giấm trắng cũng 15g. Và 2 muỗng canh nước là 30g hay là 30ml. Rồi bây giờ mình dùng đũa ha, mình trộn cho đường nó tan. Và thỉnh thoảng mình sẽ tới mình trộn lên ha, tại vì cái nước giấm đường này hơi ít đó, mình trộn như vậy thì nó sẽ thấm đều hơn. Khoảng 30 phút thì củ hành này nó sẽ thấm cái vị chua ngọt mà vẫn giòn ngon.
Thịt sau khi Diễm luộc được 30 phút rồi, mình nên kiểm tra nha. Mình lấy chiếc đũa đó, mình ấn vào cái miếng thịt, mình thấy nó xiên vào dễ dàng, không có bị dai hay cứng và không còn cái nước hồng trong thịt chảy ra. Vì vậy là thịt chín ngon. Thịt này mình luộc vừa chín tới thôi, chứ luộc chín nhiều quá cũng không ngon ha. Rồi bây giờ mình đi pha nước trộn gỏi nha. Diễm có ở đây là 50g đường. Tiếp theo là 40g nước mắm. Nước mắm thì Diễm dùng nước mắm hiệu Liên Thành. Rồi bây giờ mình bắt nồi nước mắm này lên bếp, mình để lửa lớn và mình nấu cho đường tan. Mình khuấy đều tay ha. Mình nấu như vậy thì nước mắm nó sẽ kẹo lại, đồng thời nó cũng thơm hơn là mình không có nấu. Với cách làm nước trộn gỏi như vậy mình có thể làm sẵn, mình bảo quản trong tủ lạnh cũng được luôn nha. Còn hôm nay Diễm chia sẻ cái công thức này là chính xác luôn, tức là mình dùng hết cái lượng nước trộn gỏi này, không có dư ra. Đó, khi mà mình thấy đường bắt đầu tan và nước mắm nó sôi lên như vậy, mình đợi cho nó sôi bùng lên ha. Lượng nước mắm này hơi ít đó, vì vậy mình nên dùng cái nồi nhỏ thôi nha. Đó, khi mà Diễm thấy nước mắm bắt đầu nó sôi lên như vậy, thì mình nấu thêm khoảng 30 cho tới 45 giây nữa là mình nhắc khỏi bếp. Đảo thiệt là đều tay nha. Đó, như vậy là được rồi. Mình có thể giữ luôn trong nồi. Diễm thì Diễm cho ra cái chén như vậy để mình dễ thấy nè. Mình để nước mắm ở đây nguội ha. Khi nguội rồi thì mình mới cho chanh, tỏi, ớt vào. Khổ qua sau khi mà mình ngâm nước lạnh được 30 phút rồi thì bây giờ mình vớt ra ha. Và khổ qua mà mình ngâm trong nước lạnh như vậy nó không có hết đắng đâu, nó chỉ giòn thôi. Mình lấy một cái tô lớn, mình cho vào 50g đường. Tiếp theo là 50ml giấm. Cuối cùng là 500ml nước. Rồi mình khuấy cho đường tan. Dưới cái cách mà mình làm cái nước giấm đường này, rồi mình cho khổ qua vào trong mình ngâm đó, thì làm cho khổ qua nó giảm cái vị đắng rất là nhiều. Đồng thời cái vị của khổ qua khi mà mình ăn gỏi cũng ngon hơn, tại vì nó thấm đường và giấm đó, cái vị ngọt chua ngon lắm. Đó, đường tan hết rồi thì Diễm mới cho khổ qua vào Diễm ngâm nè. Và mình sẽ ngâm ít nhất là 60 phút nha. Mình ngâm càng lâu thì cái vị đắng của khổ qua nó sẽ không còn nữa. Diễm thấy ngâm 60 phút là vừa ngon, tức là cái vị khổ qua nó chua ngọt, đồng thời cái đắng còn rất là nhẹ. Để ở đây ha. Bây giờ mình đi chuẩn bị đậu phộng. Đậu phộng thì Diễm có là 30g, là 2 muỗng canh. Và đậu phộng này mình rang lên cho thơm ha. Diễm thì Diễm thích rang trên bếp tại vì nó không có đều, nhưng mà có những cái chỗ nó hơi vàng như vậy thì nó rất là thơm. Và tùy mình nha, mình có thể cho vào trong cái cối mình giã. Diễm thì Diễm dùng dao Diễm cắt ra như vậy. Những món gỏi của Việt Nam thì không thể nào thiếu rau răm. Còn nếu mà mình không tìm được rau răm thì mình có thể thay bằng rau húng lủi hay là bạc hà cũng được. Rau răm thì mình ngắt cái ngọn và lá nha, 10g và mình cắt nhỏ. Cái phần này để mình trộn vô gỏi, còn tí xíu trang trí thì mình cho thêm rau răm ở lên trên nữa. Tôm thì bây giờ mình sẽ lột cái vỏ nha. Mình có thể giữ cái đuôi tôm cho đẹp, hoặc là nếu mình không thích thì mình lột nguyên cái con tôm ra luôn. Tôm đã lột xong, để sang một bên. Bây giờ mình đi cắt thịt. Thịt sau khi mà luộc xong nếu mà mình thích miếng thịt nó trắng nó đẹp thì mình ngâm thịt vào trong nước có tí xíu giấm ha. Còn Diễm thì Diễm vớt ra, Diễm để nguội thôi. Mình cắt thành từng cái lát mỏng như vậy. Nếu mà mình thích ăn cái độ giòn sần sật thì mình có thể thay lỗ tai heo thay vì mình dùng thịt heo như vậy. Nước mắm đã nguội rồi thì bây giờ mình cho chanh. Chanh thì Diễm dùng chanh xanh nha. Mình cân 30g hay là 2 muỗng canh. Mình không có chanh xanh, mình dùng chanh vàng cũng được. Hoặc nếu mà mình có tắc thì mình có thể dùng nửa lượng nước chanh, nửa lượng nước tắc thì cái nước trộn gỏi nó thơm hơn. Đó, mình khuấy cho đều ha. Thì Diễm thấy dưới cái công thức này rất là hợp khẩu vị nhà Diễm, mình có thể làm. Nếu mình ăn mình thấy chưa hợp thì mình cứ điều chỉnh lại. Và thêm một cái nguyên liệu nữa, đó chính là tương ớt. Mình cần 5g là 1 muỗng cà phê. Tương ớt thì Diễm dùng hiệu này. Mình không có cần nhiều, nhưng mà có tí xíu tương ớt như vậy làm cho cái nước trộn gỏi nó thơm hơn. Nó cay nhẹ thôi, làm cho nó đậm đà, đồng thời cái màu cũng đẹp nữa. Tỏi thì Diễm có một cái tép tỏi nhỏ như vậy. Mình cân nó khoảng 4g. Mình băm tỏi ra nha.
Sau đó mình cho vào chung với nước mắm. Ớt thì mình cần một trái ớt hiểm như vậy, Diễm cân được 3 gram. Nếu mà mình không thích ăn cay nhiều thì mình bỏ cái hột ớt đi. Nhưng mà Diễm thấy như vậy nó chỉ the the thôi, như vậy mới ngon. Vậy là mình đã làm xong cái nước mắm trộn gỏi này. Cái công thức này thì mình có thể nhân lên, mình làm nhiều rồi mình bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh, xài được rất là lâu. Khổ qua sau khi mà Diễm ngâm được 60 phút rồi, mình có thể ăn thử ha. Lúc này mình ăn thì mình thấy khổ qua nó có cái vị chua ngọt nhưng mà nó vẫn còn cái vị đắng nhẹ. Nhưng mà khi mà mình trộn vào trong gỏi rồi mình ăn mình sẽ thấy không còn đắng nữa, rất là ngon. Mình lưu ý là khi bắt đầu trộn gỏi thì mình mới đổ khổ qua ra cho ráo nước. Tại vì nếu mình để ở ngoài lâu như vậy thì khổ qua nó sẽ mất đi cái độ giòn. Đó, mình lấy một cái thao to chút nha. Mình sẽ cho thịt nè và tôm vào, mình trộn trước. Để cho tôm và thịt nó thấm ngon thì Diễm lấy cái nước trộn gỏi đó, Diễm cho vào đây 2 muỗng canh trước. Mình trộn đều lên như vậy thì tôm và thịt nó thấm cái nước trộn gỏi, nó thơm và nó có cái vị hơn là mình trộn chung với rau cải một lần. Đó, đeo bao tay hoặc là dùng đũa và muỗng mình xóc lên, mình trộn cho đều. Hành hồi nãy mình ngâm giấm đường đó mình cho vào, mình chỉ lấy hành thôi, không lấy cái nước giấm đường nha. Rồi mình cho khổ qua vào nè. Mình lấy cái nước trộn gỏi đó, mình cho hết luôn. Diễm đã canh cái công thức này rất là chính xác rồi. Cái vị Diễm thấy đậm đà vừa ăn đó, mình không cần phải có thêm cái nước chấm kèm theo. Đó, mình trộn lên cho thật là đều ha. Mình trộn khoảng chừng 2 cho tới 3 phút nha, cho những cái nguyên liệu này nó thấm cái nước trộn gỏi mới ngon. Sau khi mình thấy thấm đều hết rồi thì mình lấy đậu phộng đó, mình cho vào. Mình cho 2/3 thôi, 1/3 còn lại mình chừa tí xíu mình rắc lên trên cái dĩa gỏi. Rồi mình cho hết cái rau răm mình đã cắt nhỏ vào nè. Trộn thêm một lần nữa, vậy là mình đã làm xong rồi. Gỏi này thì Diễm thấy ngon nhất là mình trộn trước 15 phút mình ăn. Cho những cái rau cải và thịt nó thấm chút thì nó sẽ ngon hơn. Và tùy loại gỏi, cái gỏi khổ qua này Diễm thấy lúc mình trộn nó có cái nước gỏi thì mình cho vào chung với cái dĩa luôn. Tại vì khi ăn cái nước gỏi đó mình chấm làm cho cái gỏi nó sẽ đậm đà hơn là mình để cái dĩa gỏi khô ráo mà mình không có lấy cái phần nước dư ra. Rắc phần đậu phộng còn lại lên. Rồi mình trang trí thêm vài cọng rau răm cho hấp dẫn và mình rắc thêm hành phi lên. Hành phi mình cho nhiều chút thì sẽ thơm và ngon. Và gỏi thì không thể nào thiếu bánh phồng tôm được. Bánh phồng tôm này thì rất là tiện nha. Mình có thể chiên ngập dầu hoặc là mình dùng nồi chiên không dầu hoặc là lò vi sóng đều được hết. Khi ăn thì Diễm thấy mình gấp miếng thịt nè, miếng khổ qua rồi miếng củ hành mình ăn chung, mình cảm nhận được cái độ giòn, ngọt, thơm, không có bị đắng nha, rất là ngon luôn. Giờ nhìn lại vẫn thèm. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được gỏi thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.